Ở cuối tập 11, sau khi đánh bại nhóm người tập kích mình cùng đồng đội, Tiêu Viêm sau đó đã đưa ra một kế hoạch rất táo bạo, đó chính là đánh úp nhóm người cũ trong đội Việt có thực lực rất mạnh mẽ. Và quả nhiên, tất cả mọi người sau khi nghe những lời này thì đều đồng ý. Ngay sau đó, nhanh chóng làm theo kế hoạch, chỉ trong phút chốc, khi 5 người Tiêu Viêm còn ngồi xếp bằng trên một bãi đất trống thì ở phía xa xa, 10 người thuộc nội viện đã đi tới. Lúc này đây, Tiêu Viêm vô cùng táo bạo, chỉ thẳng huyền trọng xích về phía đối thủ của mình, anh ấy liền khiến cho cơn thịnh nộ của đối phương lên đến đỉnh điểm. Sau đó, khi hai bên đấu khẩu một hồi, cuối cùng cuộc chiến giữa bọn họ đã nổ ra. Lúc này đây, Bạch Sơn, Ngô Hảo và Hổ Sa đều đã chọn cho mình một đối thủ vừa sức nhất, trận đánh diễn ra cực kỳ nhanh chóng. Khu rừng trước kia yên tĩnh vô cùng, thế nhưng giờ đây, từng đòn va chạm giữa hai bên đã làm không gian nơi đây trở nên náo nhiệt cực kỳ. Còn Tiêu Viêm, đối thủ của anh ấy chính là Tô Tiếu, người có thực lực cực kỳ mạnh mẽ. Và quả nhiên, ngay khi xuất thủ, Tô Tiếu đã liền thể hiện ra bản lĩnh của mình. Từ trên người hắn ta, một đạo phong nhận giống như lốc xoáy được tạo ra. Sau đó, truy thủ trên tay giống như mũi tên xé gió, chỉ trong phút chốc, nó đã quyến hóa thành rất nhiều tàn ảnh lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Lúc này, đối diện với nó, Tiêu Viêm phải hết sức vất vả để tránh né. Thậm chí, một đạo phong nhận còn sượt qua cổ của anh ấy, chỉ một chút nữa thôi là đã có thể nguy hiểm tới tính mạng. Tuy vậy, Tiêu Viêm cũng không vừa, ngay khi né tránh toàn bộ đạo phong nhận lao tới người mình, Tiêu Viêm cũng rất nhanh phản kích, một màn đôi công đặc sắc giữa hai người diễn ra hết sức ác liệt. Ở bên cạnh, đồng đội của Tiêu Viêm cũng không hề yếu ớt, đối diện với đối thủ của mình, Huân Nhi, Ngô Hạo, Hổ Sa cùng những tân sinh vẫn đang chiến đấu ngang ngửa với đối thủ, từng đòn mạnh mẽ cũng liên tục được bọn họ tung ra. Quay trở lại với Tiêu Viêm, sau một hồi giao chiến ác liệt, Tiêu Viêm sau đó đã quyết định kết thúc trận đấu. Cầm huyền trọng xích cắn thẳng xuống mặt đất, sau đó mượn lực phản chiếu, Tiêu Viêm bay thẳng về phía Tô Tiếu. Lúc này, đối diện với nó, Tô Tiếu cũng giật mình, mau chóng lùi lại. Thế nhưng đã muộn, chỉ trong giây lát, từ trên miệng Tiêu Viêm, một tiếng hống mang theo nộ khí đã phóng thẳng về phía Tô Tiếu, khiến hắn ta đứng hình. Và cơ hội đã đến, chỉ trong tích tắc, Tiêu Viêm đã lập tức vọt về phía Tô Tiếu, mang theo lực lượng đấu khí vô cùng cuồng bạo, một chiêu Bắc Cực Băng đã đánh thẳng xuống người của Tô Tiếu. Ở phía bên kia, đối diện với nó, một lớp áo giáp phòng ngự trên người Tô Tiếu cũng liền xuất hiện. Trong khoảnh khắc va chạm, chiếc áo giáp đó đã bị Tiêu Viêm đánh nát, thân thể Tô Tiếu bị bắn ngược lại, trên miệng cũng không ngừng rỉ máu. Lúc này đây, Tiêu Viêm đứng sừng sững ở giữa khu rừng, lạnh lùng quát: "Tô Tiếu đã bị đánh bại, các ngươi còn muốn tiếp tục không?" Nghe thấy âm thanh này, mọi người cũng liền dừng lại nhìn về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng, đám người kia không có chịu thua, bọn họ quyết định dốc toàn lực liều mạng. Tuy vậy, với cuộc chiến hiện tại, với sự góp mặt của Tiêu Viêm, rất nhanh cả nhóm đã đánh bại đối thủ của mình, khiến bọn họ tâm phục khẩu phục. Nhanh chóng lấy đi khoản năng lượng trong tay người kia, sau đó bọn họ một mình được trị thương, Tiêu Viêm cùng đồng đội cũng nhanh chóng rời đi. Ở phía xa xa, những vị lão sư sau khi chứng kiến Tiêu Viêm cùng đồng đội của mình thể hiện ra sức chiến đấu cường hãn, bọn họ đều vô cùng thích thú. Trở lại với Tiêu Viêm, ngay vào lúc anh ấy cùng mọi người quyết định chia nhau phần hỏa năng vừa lấy được, thì ở phía xa, một nhóm 5 người đã âm thầm đi tới. Nhìn 5 cái bóng áo đen chớp mắt, nhóm người Tiêu Viêm cũng có chút giật mình. Còn ở bên cạnh, đội nhóm vừa bị đánh bại kia lập tức nhận ra, người cầm đầu chính là Sa Thiết, đội trưởng của Khắc Sát đội. Lúc này, đối diện với đối thủ mạnh mẽ, Tiêu Viêm cùng đồng đội vẫn không có chút nào sợ hãi. Thế nhưng, trong đội vẫn có một tên thấy nguy hiểm mà bỏ chạy, đó chính là Bạch Sơn. Tuy vậy, Tiêu Viêm cùng những người còn lại vẫn chẳng để tâm tới tên đó. Sau một hồi lời qua tiếng lại, rốt cuộc bọn họ cũng lao vào nhau chiến đấu. Lạnh lùng nhìn về phía đồng đội của mình, Tiêu Viêm quát lớn: "Chiến thôi!" Ngay khi thanh âm chấm dứt, cầm huyền trọng xích trong tay, Tiêu Viêm cũng liền lao thẳng về phía mà đánh. Lúc này đây, ở trong khu rừng, một trận phong ba bão tố nổi lên. Huyền trọng xích trong tay Tiêu Viêm giống như một tảng đá, chỉ trong tích tắc, anh ấy đã cầm nó quăng thẳng về phía Sa Thiết. Còn tên kia, hắn ta cũng rất khéo léo, chỉ một cái lách nhẹ, hắn ta đã né được huyền trọng xích trên tay Tiêu Viêm. Sau đó, hai người lại dùng quyền cước va chạm, từng đòn mạnh mẽ cũng được hai người đánh ra. Nắm đấm của hai người giống như sắt thép, mỗi lần va chạm đều khiến kình khí tung bay tứ tán. Trận đấu lúc này có thể nói là vô cùng mãn nhãn, vận đấu khí trong cơ thể lên đến đại thịnh, Tiêu Viêm cùng với Sa Thiết liền đấm thẳng về phía đối thủ. Trong thời khắc va chạm, một tiếng ầm nổ vang, kình khí trong không trung cũng bay tứ tán. Khi hai bên tách ra, chứng kiến dị hỏa trên người Tiêu Viêm, Sa Thiết có chút giật mình. Thế nhưng cuộc chiến vẫn chưa dừng lại. Và trong khi Tiêu Viêm cùng với Sa Thiết chiến đấu càng lúc càng thêm kịch liệt, thì ở những chỗ khác, mọi người cũng từng bước tiến vào giai đoạn gay cấn. Trở lại với Tiêu Viêm, sau một hồi giao chiến, anh ấy rất nhanh, lấy Sa Thiết làm trung tâm, Tiêu Viêm đã chạy thật nhanh, tạo thành một vòng tròn hỏa diễm bao phủ hắn ta ở bên trong. Đến đây thì hết tập 12/5 đấu phá thiên cung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.